nhờ TikTok lưu giữ lại những cái hình ảnh này để sau này khi con lớn con có xem được thì con biết là những năm tháng ba rong ruổi 12, 13 tiếng đồng hồ ngoài đường để kiếm tiền chuẩn bị những gì tốt đẹp nhất cho con. Cố gắng làm sao không để cho cái cuộc sống của con phải dầm mưa dãi nắng giống như ba. Nếu được thì con hãy làm một bác sĩ thiệt giỏi để mà chữa bệnh xương sống với lại bao tử cho ba và mấy chú. Thấy vậy thôi chứ hư hết rồi, nhớ nha. Tay ấm cha nhiều mèo con đứng đằng sau gian rộng vòng tay che chở lấy giờ đời con vấp ngã lập